tin nhắn tối qua thật vô lý. Chắc có ai đã khiến em mơ về nơi khác. Ừ thì đêm nay ta mới viết nhạc. No yeah, no, theo em thì ta vẫn không hợp nhau. Người nào viết hết những giấc mơ giờ chôn dấu. Giờ thì đừng nói nữa, hãy bước đi thật xa. Mọi thứ cứ thế lướt theo một cơn gió. Một ngày mai có lẽ với em là mãi mãi. Bỏ hết quá khứ có nhau thật lâu, thật lâu. Vì mình không yêu nhau, giờ lại làm gì? Là vì mình không yêu.